Vân Ca Nhi, Minh Vương lại là đích trưởng tử của đương kim thánh thượng, gả cho chàng là phúc phận của ngươi. Vân Miểu Miểu, đừng có mà không biết điều, nhưng tỷ tỷ, Minh Vương muốn cưới rõ ràng là tỷ, sao lại bắt muội gả cho chàng? Thứ con hoang do nha hoàn sinh ra cũng dám cãi lời ta. Cả Vân Thành này ai mà không biết, Minh Vương chỉ là kẻ sống, chẳng được mấy ngày nữa thôi. Ta đường đường là đại tiểu thư tể tướng phủ, sao có thể trẻ tuổi mà đã phải thủ tiết. Thôi được rồi, đừng có khóc lóc nữa. Vân thừa tướng, người của Minh Vương sắp đến đón dâu rồi. Nếu bị phát hiện ngươi là thế thân gả thay, đó chính là trọng tội chu di cửu tộc. Ngươi mau đến Minh Vương phủ giả vờ cho tốt vào, nếu không người đầu tiên mất mạng chính là tiện nhân nhà ngươi đó. Mau thay đồ cho ta, sau này ngươi chính là Vân Miểu Miểu, nghe rõ chưa? Tiểu thư, người cũng đừng giận, người cũng đừng buồn nữa, đây đều là số mệnh. Thúy Vân, nha hoàn Vân Ca Nhi, dù sao chúng ta tốt xấu gì gả cho Minh Vương, dù sao cũng là vương phi mà. Buồn sao? Sao ta phải buồn? Có thể rời khỏi tể tướng phủ, thật tốt quá. Tiểu thư, người hồ đồ rồi, chẳng lẽ người còn vui sao? Việc này ngươi không hiểu rồi, chỉ cần có thể rời khỏi tể tướng phủ chính là khởi đầu của mọi điều tốt đẹp. Chỉ là tiểu thư, việc này, nghe nói Minh Vương này, mấy vị vương phi trước đều mất mạng cả. Có lời đồn rằng là Minh Vương vì chữa bệnh đã hút tinh huyết của họ, mà lần này Minh Vương đột nhiên hôn mê, không biết còn sống không. Biết đâu người sẽ phải ở quá. Không sao, ta đã chuẩn bị từ trước rồi. Đây chính là vị tân nương mới cưới của Minh Vương phủ. Có vẻ vậy, chưa nghe nói phủ nào có hỷ sự cả. Đây gọi là hỷ sự gì? Minh Vương hôn mê, không biết còn sống không. Hoàng thượng đêm khuya hạ chỉ cho Minh Vương thành thân, chắc là sung hỉ. Cô nương này cũng khổ mạnh thật. Thanh Phong, thị vệ, mời vương phi vào phủ. Minh Vương mặc dục. Trúng độc rồi. Trên cơ thể còn có hàng trăm vết chém của kiếm nữa. Mạng của tên Minh Vương này lớn thật, vậy mà vẫn chưa mất mạng. Không phải do ta không muốn cứu ngươi, thật sự là ta cũng bất lực. Ngươi cứ yên tâm mà đi. Phủ Minh Vương trên dưới, ta sẽ thay ngươi bảo vệ thật tốt. Đến lúc đó lại đón mẫu thân ta đến đây, chẳng phải tốt hơn tể tướng phủ nhiều sao? Ngươi nói sung hỉ này có hiệu nghiệm không? Ngươi để vương gia ở bên trong, không sợ nàng ta gây bất lợi cho vương gia sao? Ngậm cái mồm quạ của ngươi lại, nàng ta tốt nhất nên phù hộ cho vương gia gặp dữ hóa lành, nếu không Minh Vương phủ nhất định sẽ khiến cả nhà thừa tướng bồi táng cùng, cho bọn họ biết thế nào là Minh Vương. Đây mới vừa ra khỏi hang sói, đã vào hang cọp rồi. Ngân châm của ta. Minh Vương ơi Minh Vương, ngươi vô cùng tốt số mới gặp được ta. Ngươi nhất định phải nhớ kỹ, ngươi nợ ta một mạng đấy. Nói ngươi là ai? Tại sao lại ở trên giường của bổn vương? Ngươi có bệnh sao? Ta vừa mới cứu ngươi. Mau nói, là ai phái ngươi tới? Đây là cái gì đây? Đây là ngân châm đấy. Vừa rồi còn dùng nó cứu mạng ngươi. Không nói phải không? Vậy ta sẽ lấy mạng ngươi. Ta nói, ta là người của thừa tướng phủ, đại tiểu thư Vân Miểu Miểu. Ta là vương phi của chàng đấy. Vân Miểu Miểu, vương phi. Là ai to gan như vậy sắp xếp hôn sự này? Vương gia, ngài cuối cùng cũng tỉnh rồi. Quả nhiên sung hỉ là có tác dụng. Sung hỉ, rốt cuộc là chuyện gì thế này? Thưa vương gia, hôm qua ngài hôn mê sâu, bệ hạ phái đại tiểu thư thừa tướng phủ gả tới để sung hỉ cho ngài. Này không phải, vương gia thật sự tỉnh lại rồi. Hồ đồ,
Tìm người sắp xếp cái thứ trướng mắt trong phòng này, toàn bộ vứt ra ngoài. Dạ vương gia. Ân đền oán trả. Vương gia, thế lực của ngài trong triều có thể nói là vô cùng hùng mạnh. Minh Vương Điện trên giang hồ càng là danh khắp thiên hạ. Vì sao không tốc chiến tốc thắng, trực tiếp lên ngôi vương, lại đi tập kích Duệ Vương, rước lấy một thân thương tích? Hiện tại triều đình nguy cơ trùng trùng, trước khi có nền móng vững chắc, ta hiện tại vẫn chưa muốn bại lộ. Vậy Vương Phi lần này vẫn trực tiếp ban rượu độc sao? Thân phận Vương Phi đã điều tra rõ chưa? Vương Phi lần này đến từ Thừa tướng phủ, không dễ thăm dò như hai tên gián điệp trước. Thôi vậy, dù sao cũng là gả tới Sung Hỉ, chắc không có vấn đề gì, nhưng vẫn phải cẩn thận. Ta đi gặp nàng ta trước. Vương Phi này đã là người thứ hai rồi. Không lẽ thật như lời đồn bên ngoài, Minh Vương này là thông qua việc động phong hấp thụ tinh huyết Vương Phi để kéo dài mạng sống sao? Không biết bảo quang tự của ta, con dao găm đã được khai quang này có tác dụng hay không? Biết hai Vương Phi trước bị gì không? Ta là người của Thừa tướng phủ, ngươi dám lấy mạng ta? Vương gia ngươi cũng không muốn vì ta mà hủy hoại danh tiếng của ngươi chứ? Cho dù bản vương hôm nay quyết tẩy cả Thừa tướng phủ, đương kim thánh thượng cũng không dám nói nửa lời. Huống chi chỉ bằng việc ngươi dám uy hiếp ta, 3 ngày sau bản vương có thể khiến Thừa tướng phủ nhà ngươi toàn bộ bị tru di. Ta điều động binh. Có động tĩnh ở nhà bếp, nhanh lên. Thúy Vân nha đầu này lại đi đâu rồi? Ngươi không được lên tiếng, nếu không ta lấy mạng ngươi. Nhanh lên, hình như chạy về phía biệt viện rồi. Ngươi đợi đã, ngươi bị thương rồi, ta băng bó cho ngươi. Hậu viện có một cánh cổng nhỏ, ngươi có thể đi từ đó, sẽ không ai phát hiện ra. Là nàng ta. Ngươi tránh xa ta ra. Đêm tân hôn của Vương Phi, trong tay áo giấu dao, đây là muốn ám sát bổn vương sao? Đây là vật phòng thân của ta, hơn nữa ngươi còn cần dùng dao sao? Đi ngủ dưới sàn cho ta. Đêm đại hôn, ngươi lại để ta ngủ dưới sàn. Vương Phi muốn ngủ với bổn vương đến vậy sao? Không, ta vẫn rất thích ngủ dưới sàn. Gã đàn ông thối, đồ keo kiệt, lại để ta ngủ dưới sàn. Tiểu thư, người mau tỉnh dậy, xảy ra chuyện lớn rồi tiểu thư. Chuyện gì? Bây giờ đã là giờ tỵ rồi, chúng ta không ở phủ thừa tướng, người còn phải đi thỉnh an kính trà nữa. Sao người lại ngồi dưới đất thế này? Giờ tỵ rồi, đi mau. Vương gia vì sao còn giữ nàng ta lại? Đêm qua ta và nàng ta ở chung một phòng, nếu nàng ta muốn lấy mạng ta, có rất nhiều cơ hội ra tay, nhưng nàng ta không làm vậy. Ta thấy thế nào, nàng ta cũng không giống sát thủ, cẩn tắc vô áy náy. Giữ nàng ta lại thêm vài ngày nữa. Ngươi cho người của Minh Vương Điện điều tra kỹ thân phận của Vương Phi. Dạ. Tiểu thư, vương gia trông có vẻ rất tức giận. Tùy cơ ứng biến. Thỉnh an vương gia. Vương Phi vừa vào phủ đã ngủ đến tận giờ mão.
Không biết là thỉnh an kiểu gì. Tại sao ta lại ngủ tới giờ mão? Lẽ nào trong lòng ngài không biết sao? Ngày mai hay là để ngài thử xem. Eo ta vẫn còn đau đây này. Tiểu thư cẩn ngôn. Thiếp thân biết lỗi. Vương gia. Tô Nhu, trà đã nguội rồi. Thiếp lại pha cho chàng một ấm nữa. Yêu tinh trong vương phủ này thật nhiều. Khoan đã. Để vương phi đến đây. Vương phi chẳng phải nên pha trà tạ lỗi với bổn vương sao? Ngươi lùi xuống trước đi. Dạ. Xin lỗi. Rốt cuộc là ai phái ngươi đến? Ngươi tự thú đi. Ta có thể tha cho ngươi một mạng. Nếu để ta điều tra ra được điều gì, người của phủ thừa tướng các ngươi, ta sẽ không tha cho một ai. Ta gả vào vương phủ, chẳng phải là do thánh thượng ban hôn sao? Ta ghét nhất những kẻ không hiểu quy củ. Vương phi, ngươi đã gả vào Minh Vương phủ, thì ngươi nên biết lời nào nên nói, lời nào không nên nói. Ngươi hiểu chứ? Nghe đồn Minh Vương không phải là một tên bệnh tật vô dụng sao? Vừa mới thoát nguy kịch. Tại sao lúc nãy lại có khí thế như vậy? Được rồi, ta đã biết. Cút. Ngươi thật sự nghĩ ta muốn ở lại bên cạnh tên bệnh hoạn này sao? Tiểu thư, cẩn thận ngôn từ. Cẩn thận. Thanh Phong, nàng ấy vừa nói gì vậy? Vương gia vẫn là không nên biết thì hơn. Nói, Vương phi nói, vương gia là một tên bệnh hoạn, không muốn ở lại vương phủ. Vị vương phi của bản vương thật đúng là khiến ta kinh hỉ. Thuộc hạ còn tra được thừa tướng phủ không có ai hành y. Đại tiểu thư thừa tướng phủ làm sao có thể hiểu y thuật? Hãy điều tra cho kỹ. Vâng. Vương phi lần này ghê gớm thật. Ta thấy vương gia lần này khốn đốn rồi. Xem ra vương gia cũng không thích ngươi lắm đâu. Như Nhi, ngươi ở đây làm gì? Dưỡng mẫu, ngươi không phải đã hứa cho vương gia nạp tiếp con sao? Nhưng vương phi vừa vào cửa, nàng ta đã bắt đầu làm khó con. Nhũ mẫu, nhưng dù sao nàng ta cũng là vương phi. Vương phi thì đã sao? Vương gia căn bản không thích nàng ta. Hơn nữa, vương phi đến giờ vẫn chưa gặp người một lần. Quả thực là không xem người ra gì. Đúng là phải có người dạy cho nàng ta quy củ của vương phủ rồi. Tiểu thư, người đừng giận nữa. Cứ cái thân thể của vương gia đó cũng chẳng sống được bao lâu nữa. Người đừng nghĩ nhiều. Cũng đúng, chờ hắn mất mạng rồi, gia sản vương phủ đều là của ta. Chỉ là tiểu thư, vương gia mà mất mạng, người sẽ thành quả phụ. Sau này muốn tái giá, e rằng sẽ khó. Huống hộ thân thể vương gia, tuổi còn trẻ mà. Cũng đúng, hắn cùng tuổi với ta, vậy mà lại yếu ớt như thế. Ta nghe nói lấy xương sớm buổi sáng phối hợp với thạch hộc xanh cùng ăn, có công hiệu cường thân kiện thể. Vương phủ rộng lớn thế này, chắc là có dược phòng. Ngươi đi cùng ta tìm xem. Đứng lại, trong tay vương phi cầm là cái gì? Ngươi là ai? Đây là nhũ mẫu từ nhỏ nuôi nấng vương gia trưởng thành. Trong vương phủ này, trừ vương gia ra, thì chính là nhũ mẫu quyết định. Thì ra là nhũ mẫu của Minh Vương phủ. Hôm nay ta còn có việc, xin phép đi trước. Ai cho ngươi đi? Giao thứ trong tay ngươi ra đây. Đây là đồ của tiểu thư nhà bọn ta. Ngươi, đâu có phần ngươi lên tiếng. Ngươi. Mời vương phi giao thứ trong tay ra đây. Đây chẳng phải là thuốc độc sao? Ngươi muốn mưu hại vương gia. Ngươi có biết thứ ngươi làm vỡ là gì không? Đây chính là thạch hộc xanh mà ta cực khổ hái xuống. Sao nào? Ngươi tưởng ngươi là vương phi của phủ này sao? Ta vốn không muốn trách phạt các ngươi, đám hạ nhân này, nhưng ngươi lại lấn tới. Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy, dạy ngươi thế nào là quy củ. Thúy Vân, ta cho ta. Đại tiểu thư thừa tướng phủ này chẳng phải nghe đồn là khuê các thục nữ sao? Sao trông lại giống bà điên vậy? Vương phi,
Người tư tàng dược liệu chẳng lẽ không sợ vương gia biết sao? Ngươi cứ việc đi mách với vương gia, ta lại chẳng làm chuyện gì khuất tất. Hơn nữa, vương gia thân thể yếu lắm, cũng chẳng có rảnh mà quản chuyện này. Vương phi nói cho ta nghe xem, thân thể của bổn vương yếu thế nào? Vương phi lúc nãy oai phong lắm mà. Người của thừa tướng phủ các ngươi, ai ai cũng không giữ quy củ như vậy sao? Hay là nói, vương phi vốn dĩ là nhà đầu không có giáo dưỡng? Ta không ngại đưa ngươi về thừa tướng phủ, để thừa tướng dạy dỗ ngươi cho kỹ, cách làm một vương phi hợp cách. Vương gia phủ các ngươi cũng chỉ đến thế thôi, ngay cả một A Hoàn cũng không dạy dỗ được. Đây là thái độ ngươi nói chuyện với ta sao? Ta mới là vương phi của ngươi, hơn nữa thuốc đó là cho ngươi. Thôi, ta chính là thấy nàng ta không vừa mắt, muốn dạy dỗ nàng ta, ngươi có ý kiến sao? Thúy Vân, chúng ta đi. Như Nhi phạm thượng, phạt bổng lộc 3 tháng, nếu còn tái phạm, nhất định không tha. Nhũ mẫu, hạ nhân trong phủ phải nghiêm khắc dạy dỗ, không ai được cãi lời vương phi. Vâng. Vương gia, thuốc này đi điều tra. Nương nương, Hoàng quý phi, tần vương phi của vương gia phủ, quản sự công công, không phải do vương gia phải tới. Vương gia muốn người đi dò la tin tức. Chỉ là dò la tin tức thôi sao? Lấy mạng ta. Được rồi, ta sẽ phái người đi xử lý. Thôi, vẫn là bổn cung tự mình đi xử lý vậy. Minh Vương, không ngờ lại là Hoàng quý phi đích thân đến. Vậy thì sau này, việc dạy dỗ lễ nghi cho vương phi, xin nhờ người. Lễ nghi của vương phi, tại sao ta phải học những thứ này? Nàng là người của bổn vương, nếu ngay cả lễ nghi cơ bản cũng không hiểu, mất mặt chính là bổn vương. Vương gia, ta ngang bướng như vậy, chẳng phải là vì muốn gây sự chú ý của chàng sao? Tính tình của ta, chàng còn chưa hiểu sao? Tâm ý của vương phi, bổn vương đương nhiên hiểu. Vậy ta có thể không học lễ nghi được không? Ta chỉ muốn bầu bạn vương gia, sống bên nhau. Nếu vương phi đã có tấm chân tình như vậy, nếu ta mất mạng, thì ngươi hãy cùng ta xuống mồ đi. Ngươi muốn ta tuẫn táng? Không muốn. Vậy thì tiếp tục học lễ nghi đi. Với tính tình này của ngươi, sớm muộn gì cũng sẽ xảy ra chuyện. Mặc dục ngươi. Ngươi dám đánh ta? Ngươi là vương phi, vậy mà lại dám lớn tiếng với Minh Vương, không coi vương pháp ra gì, đáng đánh. Trên dưới phải có thứ bậc, đường đường là đại tiểu thư thừa tướng phủ, không biết lễ nghĩa liêm sỉ, đáng đánh. Ngươi đã làm gì bổn cung? Ta vừa mới phong bế huyệt đạo của ngươi, nếu không có ta thì sau này ngươi đừng hòng động đậy nữa. Ngươi cũng có chút tà môn ngoại đạo đấy. Nương ta từ nhỏ đã dạy ta, ai mà phạm đến ta thì phải trả lại gấp bội. Nhẫn nhịn nuốt giận chỉ khiến người ta được đằng chân lên đằng đầu. Ngươi đến dạy ta lễ nghi, nhớ thân phận của ngươi đi. Vậy thì để bổn cung dạy ngươi cho biết thế nào là lễ nghi hoàng gia. Theo ta. Vương phi, cái bát trên đầu ngươi phải giữ nguyên trong 2 canh giờ. Tỷ tỷ, là Tô Nhu sao? Tỷ tỷ đang dạy quy củ cho vương phi sao? Ta có thể học được không? Ta muốn chuẩn bị cho việc gả vào vương phủ. Tô Nhu thật là cầu tiến. Quy củ của vương phủ không phải ai cũng học được đâu. Đàn bà quê mùa không học nổi đâu. Tỷ tỷ, tỷ xem kìa. Xin lỗi, ta là người quê mùa, không đứng vững. Nếu vương phi ngay cả đứng cũng không đứng được, vậy thì cứ đứng cho đàng hoàng vào. Tỷ tỷ, ta thấy vương phi đứng vẫn chưa đủ tốt, hay là thêm chút nước cho nàng ta đi. Tô Nhu người đừng quá đáng. Ta đây là đang dạy lễ nghi cho vương phi đấy, quá đáng chỗ nào? The film was translated and narrated by M Media. Vương gia, không hay rồi, vương phi xảy ra chuyện rồi. Cái gì?
Vương gia, sao lại là ngươi? Ngươi sao rồi? Ta chóng mặt. Bình thường ngươi không phải rất hung dữ sao? Sao nay lại ngoan ngoãn chịu phạt? Ta không muốn tuẫn táng. Đương nhiên phải học cho tử tế. Người đâu? Đuổi nàng ta ra khỏi vương phủ cho ta. Không được vào. Vương gia không được đâu. Quý phi, làm phiền người bẩm báo thái hậu, lễ nghi của vương phi không học nữa. Sao có thể được? Hoàng thất có quy củ của hoàng thất. Vả lại, vương phi như vậy căn bản chẳng ra thể thống gì. Nếu cứ mặc kệ như vậy thì uy nghiêm hoàng gia còn đâu nữa. Cả thế gian đều biết thân thể ta yếu ớt, khó khăn lắm mới cưới được một vị vương phi vừa ý, tất nhiên phải giữ bên cạnh, chăm sóc cẩn thận. Vương phi tâm đầu ý hợp. Chuyện thái hậu bên đó ta sẽ tự mình nói rõ. Dương quý phi không cần khó xử. Vậy bổn cung xin phép cáo lui. Người có ngốc không? Thấy đau không biết tránh, còn xông lên đỡ. Ta đỡ đau cho ngươi mà ngươi còn mắng ta. Ngươi càng ngày càng to gan, ngay cả bổn vương cũng dám đánh. Tại sao lại đỡ đau cho bổn vương? Ta, thân thể chàng vốn yếu ớt, nếu lại trúng một đau nữa làm sao chịu nổi. Hơn nữa, ta là đại phu, chưa từng nghe nói đại phu như cha mẹ sao? Không phải vì vương phi đã động lòng với bổn vương. Động lòng? Ta thật sự động lòng với bổn vương sao? Dù sao nàng cũng nghĩ ta chẳng còn sống được bao lâu nữa mà. Đợi ta mất rồi, nàng hãy cùng ta đi nhé. Chàng muốn ta tuẫn táng sao? Chàng lại không có con nối dõi, nhiều gia sản như vậy, phải làm sao? Nàng rốt cuộc là ham mê thân thể ta, hay là ham mê tiền tài của ta? Ta đi trước đây. Chậm đã. Thay y phục cho bổn vương. Chàng tự làm không được sao? Ta là người bị thương mà. Người rốt cuộc là ai? Ta là Vân Miểu Miểu. Nghe nói đại tiểu thư phủ thừa tướng, học rộng tài cao, là một tiểu thư khuê các yếu đuối, không thể có thân thủ như vậy, càng không thể có y thuật cao minh thế này. Bên ngoài còn đồn đại Minh Vương là một kẻ bệnh tật ốm yếu, bất lực lại nóng nảy. Là thật hay giả? Vương phi không bằng tự mình trải nghiệm thử xem. Chàng muốn làm gì? Ta nói đùa thôi. Vương gia là đại anh hùng, người lớn không chấp kẻ nhỏ. Đừng chấp nhặt với tiểu nữ không hiểu quy củ này, bây giờ mới biết sợ sao? Vương phi không thấy quá muộn rồi sao? Đừng động đậy. Động đậy nữa cẩn thận. Hạnh phúc nửa đời sau của chàng, nửa đời sau của bổn vương, chẳng phải là nửa đời sau của vương phi sao? Chẳng lẽ vương phi muốn hủy hoại nửa đời sau của mình? Vô sỉ. Vô sỉ sao? Nàng là vương phi của ta, cưới hỏi đàng hoàng. Đây chẳng qua là chuyện phòng the của vợ chồng chúng ta, sao có thể gọi là vô sỉ được? Ta là cái dạng vương phi cưới hỏi đàng hoàng nào? Chẳng có tam thư lục lễ, lại chẳng có thập lý hồng trang. Hôm qua lúc động phòng, ngươi cũng chẳng đến. Huống hồ, ngươi còn muốn lấy mạng ta. Vương phi đây là trách cứ bổn vương, còn thiếu ngươi một đêm động phòng hoa trúc. Vương phi sốt ruột như vậy, bổn vương có thể gắng gượng vết thương, có thể thỏa mãn yêu cầu của vương phi. Ngươi, thứ nguy hiểm này, bổn vương sẽ giữ hộ ngươi. Đây là đạo cụ hành y của ta. Còn nữa, vương gia có thể buông ta ra chưa? Ngươi muốn đi đâu? Về khách phòng. Ngươi cứ thế mà đi, không phải là chứng thực tin đồn bổn vương bất lực. Ngươi cứ ở lại đây đi. Ta có thể từ chối không? Không thể. Vậy ta ngủ ở đâu? Chiếc giường thấp đằng kia, hoặc khi bổn vương vui vẻ, có thể nhường cho ngươi một nửa giường.
Không hay rồi vương gia. Vương phi gả tới hoàn toàn không phải là đại tiểu thư Vân thừa tướng Vân Miểu Miểu. Cái gì? Vậy mà lại là gả thế thân cho bổn vương? Đúng như vậy. Người gả tới là Vân Ca Nhi, nàng ta là dưỡng nữ của thừa tướng phủ, hoàn toàn không phải đại tiểu thư gì cả. Thật quá đáng. Thừa tướng phủ này hoàn toàn không coi bổn vương ra gì. Ngài đường đường là minh vương, quyền hành to lớn, Vân thừa tướng dám làm ra loại chuyện kháng chỉ hoang đường như vậy. Cần ta đi diệt cả thừa tướng phủ ngay bây giờ không? Khoan đã. Từ từ. Cảm nhận được nguy hiểm đang tới, nhưng lại không thể trốn tránh. Hãy để thừa tướng phủ trải nghiệm, như vậy mới thú vị. Tiểu thư, tiểu thư, mặt tiểu thư sao lại đỏ thế này? Chắc là vừa bị nắng chiếu. Tiểu thư, vừa rồi thừa tướng phủ có tin bảo tiểu thư ngày mai về phủ. Cái gì? Tiêu rồi. Nếu để vương gia phát hiện thân phận của ta thì phải làm sao? Thúy Vân, ngươi nói ta hạ dược vương gia để chàng ấy không dạy được thì sao? Hạ dược? Tiểu thư điên rồi sao? Không được. Chàng ấy đang nghi như vậy, lỡ đầu bị chàng ấy phát hiện sẽ cho ta bồi táng mất. Vương gia, người rốt cuộc là ai? Vương gia, thân phận thật sự của ngươi không phải nhị tiểu thư thừa tướng phủ sao? Tại sao phải lừa ta? Vân Ca Nhi, kẻ lừa ta chỉ có một kết cục: mất mạng. Tiểu thư, sao vậy? Vương gia biết rồi, ta là thế thân rồi. Điều này phải làm sao đây? Binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Phụ thân trước khi đi có dặn dò ta hãy lấy trộm mật tín, điều động quân lương. Lần này về nhà xem ra là nguy hiểm rồi. Vương gia thật sự không định cùng Vương phi quay về sao? Không cần. Đây chẳng phải là Minh Vương phi sao? Sao lại tự mình quay về thế này? Chẳng lẽ là tên phu quân bệnh tật của ngươi đã không xuống giường được nữa rồi sao? Thật là mất mặt thừa tướng phủ. Hóa ra muội muội còn biết hai chữ mất mặt sao? Ta cứ tưởng muội muội không còn mặt mũi gì nữa chứ. Một tên tiện nhân như ngươi cũng dám nói chuyện với ta như vậy. Cãi nhau cái gì? Cha, ngươi xem Vân Ca Nhi gả cho Minh Vương rồi, cũng không biết mình là ai nữa, còn ở đây ra oai. Được rồi, đừng cãi nhau nữa. Vân Ca Nhi, chuyện vi phụ đã dặn dò ngươi làm đến đâu rồi? Mật tín điều động quân lương có phải ở vương phủ không? Ngươi đã lấy trộm chưa? Mật tín có ở vương phủ không? Ta không biết. Cho dù có ở vương phủ, ta cũng sẽ không trộm. Phụ thân người không phải nói người làm quan thanh liêm sao? Với con người của Minh Vương, cho dù hắn có lấy được mật tín cũng sẽ không vu oan giá họa cho phụ thân. Đồ hỗn láo. Ngươi có biết mật tín quân lương liên quan đến tổn vong của thừa tướng phủ chúng ta không? Ngươi muốn hại ta sao? Vân Ca Nhi, ngươi điên rồi. Ngươi thật sự cho rằng gả vào Minh Vương phủ là để hưởng phúc sao? Cho ngươi thêm một cơ hội. Nếu ngươi không trộm, mẹ ngươi ở quê, ta có rất nhiều cách để xử lý bà ta. Ta ghét nhất bị người khác uy hiếp. Được lắm đồ bất hiếu. Người đâu? Dùng gia pháp cho ta. Quỳ xuống cho ta. Lão gia, tiểu thư thân thể yếu ớt, như vậy cô ấy sẽ mất mạng. Một tên hạ nhân cũng dám nhúng tay vào chuyện thừa tướng phủ. Quỳ xuống cho ta. Vi phụ hỏi ngươi lần nữa, ngươi rốt cuộc làm hay không làm? Tục ngữ có câu, ở nhà thì nghe cha, xuất giá thì nghe chồng. Ta đã gả cho Minh Vương thì nên lấy Minh Vương làm trọng. Mong phụ thân hiểu cho. Ngươi, phụ thân, con thấy cứ dùng gia pháp luôn đi. Con nha đầu này, đầu óc cũng nên tỉnh táo lại. Vương gia, không xong rồi. Vương phi đang bị dùng gia pháp. Nghe nói gia pháp của thừa tướng phủ, một roi xuống gãy gần cốt, hai roi xuống nghe theo mệnh trời. Ta muốn xem là xương cốt của ngươi cứng hay là roi của ta cứng. Lão gia, đừng đánh nữa. Đồ bất hiếu.
Dù ngươi gả cho ai, cũng đừng quên thân phận người phủ thừa tướng của ngươi đều phải lấy phủ thừa tướng đặt lên hàng đầu. Giờ ngươi đã hiểu nên làm gì rồi chứ? Dù thế nào đi nữa, ta cũng sẽ không phản bội Vương gia. Phụ thân, người nghe xem, Vân Ca Nhi này đúng là không biết hối cải. Con thấy hình phạt vẫn chưa đủ. Được, ta muốn xem xương cốt của ngươi cứng đến đâu. Lão gia, người đừng đánh nữa, tiểu thư sắp không chịu nổi nữa rồi. Đồ nha đầu thối, cút ra cho ta. Dừng tay lại cho ta. Minh Vương. Vân thừa tướng, gan to thật, dám ra tay với vương phi của ta. Trong mắt ngươi còn có ta nữa không? Lão thần không dám. Tuy thân thể ta yếu nhược, nhưng vẫn là đích tử duy nhất của đương kim thánh thượng. Chuyện này, con gái ta từ nhỏ đã được ta nuông chiều. Có người bẩm báo, nha đầu này ở vương phủ còn gây sự, không nghe lời dạy bảo. Ta làm cha nhất định phải dạy dỗ nó cho tốt, để nó sau này không gây ra chuyện gì. Nghe nói Gia Pháp phủ thừa tướng chính là một tên đàn ông, cũng không chịu nổi ba roi. Xem ra Vân thừa tướng đây là muốn đại nghĩa diệt thân rồi. Minh Vương, Minh Vương quá lời rồi. Minh Vương, người uống trà trước đi. Đây là long tỉnh thượng hạng, người nếm thử xem. Vân thừa tướng, cái chén này trông thật đẹp. Đây là hàng vận chuyển từ Ba Tư đến, trị giá 100 lạng hoàng kim. Ta biết Minh Vương đến nên đặc biệt để Minh Vương dùng. Minh Vương, chuyện này, Vân thừa tướng, theo luật pháp, tham ô quân lương thì tội gì? Kháng chỉ tráo đổi. Phủ thừa tướng âm mưu đổi vợ của ta, để bổn vương cưới một vương phi giả, đáng tội chu di cửu tộc. Minh Vương, Minh Vương tha mạng. Lão thần sai rồi, lão thần biết lỗi rồi. Phủ thừa tướng dã tâm bừng bừng, không thể giữ lại. Thanh Phong, xử lý cho tốt. Tuân lệnh. Cha, phải làm sao đây? Thúy Vân, ngươi mau đi lấy chậu nước đến. Vâng. Cởi y phục ra, để ta xem. Vương gia không cần đâu. Nàng là vương phi của ta, ta chỉ thương cho vương phi là chuyện đương nhiên. Nếu nàng không tự làm thì ta chỉ có thể tự mình làm. Vương gia để thiếp tự làm. Vương gia, nàng không phải rất lanh lợi sao? Bọn họ đánh nàng như vậy, tại sao nàng còn nhẫn nhịn? Ta lớn lên ở phủ thừa tướng, ta cứ nghĩ chỉ cần ta phản kháng là có thể sống những ngày tốt đẹp. Nhưng sự phản kháng của ta chỉ đổi lại những trận đòn roi tàn nhẫn hơn. Sau đó ta đành ngậm bồ hòn làm ngọt, cũng chỉ là vì một ngày nào đó ta có thể thoát khỏi phủ thừa tướng. Bọn họ cứ thế đánh đập ngươi, nhưng mà đã qua nhiều năm rồi. Bây giờ ta đã rời khỏi phủ thừa tướng, coi như là được giải thoát. Chuyện thế thân gả cho vương gia là ta không đúng. Mong vương gia tha cho ta một mạng. Ta sẽ tự mình rời khỏi vương phủ, biến mất khỏi trước mặt vương gia. Ta không cho phép nàng đi. Nàng là do bản vương dùng kiệu 8 người khiêng cưới về, nàng không được đi đâu cả. Ta Ngươi đây là muốn bỏ trốn sao? Ta không quan tâm trước kia ngươi là ai. Ngươi là thê tử đã bái đường với bản vương, chưa được bản vương cho phép, ngươi không được đi đâu cả. Thúy Vân đến rồi, ngươi đi trước đi. The film was translated and narrated by M Media. Vương gia, cả nhà phủ thừa tướng đã bị đẩy ra biên ải. Vương phi không bị liên lụy. Thân phận của vương phi đã bị bại lộ. Chuyện trong cung ta sẽ tự mình đi nói. Dù thế nào đi nữa, tuyệt đối sẽ không để nàng bị tổn thương. Xem ra vương phi đã hoàn toàn gần như hồi phục.
Vương gia, trong cung truyền đến tin tức, Thái hậu ngã bệnh. Phụ hoàng, phụ hoàng, Thái hậu thế nào rồi? Hoàng đế, xem lâu như vậy rồi, rốt cuộc Thái hậu thế nào rồi? Bệ hạ, Hàn y sư. Thái hậu thân thể yếu ớt, hiện giờ bệnh tật triền miên, bệnh cũ tích tụ, khí huyết đã cạn, đã đến bước khó bề. Kính xin bệ hạ thứ cho thần bất tài. Cái gì? Thái hậu? Đồ vô dụng. Thái y viện mặc kệ, nghĩ ra cách gì cũng được, chữa khỏi cho Thái hậu. Nếu không, tất cả đều phải chôn theo Thái hậu. Bệ hạ thứ tội, Thái y viện đã nghĩ ra mọi cách rồi, trừ phi thần y tái thế mới có thể chữa trị. Bệnh của Thái hậu chưa đến mức tuyệt vọng. Minh Vương phi sao lại nói vậy? Thái hậu thân thể yếu ớt, nhiều bệnh chứng chưa được chữa trị tận gốc. Bệnh khí tích tụ ở ngực, khiến khí huyết không thông, nhưng chưa đến mức khí huyết hao kiệt. Chỉ cần bức hết ứ huyết trong ngực Thái hậu ra, rồi nghỉ ngơi thêm một thời gian là có thể khỏi hẳn. Thật sự có thể cứu được sao? Minh Vương phi đừng nói khoác, ta đã cùng các thái y khác hội trần rồi. Ngươi đừng tưởng ngươi học qua chút y thuật là có thể nói bừa. Xin phụ hoàng cho phép nhi thần châm cứu cho Thái hậu, nhi thần nhất định có thể cứu được Thái hậu. Bệ hạ, Hàn thái y này chính là người giỏi nhất trong thái y viện. Minh Vương phi chỉ là nữ lưu, sao có thể xem mạch được? Nếu cứu chữa bất lợi, có thể sẽ tổn hại long thể Thái hậu. Chuyện này Hoàng huynh không cần phiền não. Thần đệ nghe nói Thái hậu long thể bất an. Duệ vương đặc biệt mời đến một vị thần y bái kiến bệ hạ. Y thuật của Lương thần y bản vương từng chứng kiến, vô song thiên hạ. Điện hạ có thể dùng Lương thần y để chữa trị cho Thái hậu. Không được. Phụ hoàng, vị Lương thần y này lai lịch bất minh, sao có thể tùy tiện chữa bệnh cho Thái hậu? Rõ ràng là không tin tưởng, cho rằng bản vương sẽ hãm hại Thái hậu sao? Hoàng thúc đa tâm rồi. Hoàng thúc đối với Thái hậu như vậy, chất nhi sao có thể suy đoán như vậy? Bản vương tất nhiên là thật lòng. Bệ hạ, y thuật của Lương thần y tại hạ có nghe nói qua, chi bằng để Lương thần y thử xem, nhưng không thể để Minh Vương phi người đàn bà này châm cứu cho Thái hậu. Chuẩn tấu. Thái hậu, Lương thần y. Bệ hạ, bệnh cũ của Thái hậu trở nặng, khí huyết thiếu hụt, thứ cho thảo dân bất lực. Chuyện này ta còn tưởng ngươi lợi hại lắm, hóa ra cũng chỉ là hư danh. Lão phu cứu người mấy chục năm, cứu sống vô số, ngươi một đứa ngay cả y thư cũng chưa từng xem qua mấy quyển, dám nói lão phu như vậy. Kính xin phụ hoàng cho phép nhi thần chữa trị cho Thái hậu, nếu không cứu được Thái hậu, nhi thần nguyện chịu phạt. Được, nếu Minh Vương phi đã chắc chắn như vậy thì cứ thử xem. Minh Vương phi muốn hành thích Thái hậu, mau gọi người tới, quan đã. Phụ hoàng, Vương phi không phải cố ý hãm hại Thái hậu, kính xin phụ hoàng minh xét. Minh Vương phi dựa vào mình, y thuật nửa vời, dám châm cứu cho Thái hậu, thật là khinh nhờn hoàng gia uy nghi. Bệ hạ, vừa rồi Minh Vương phi nói khoác, nếu chữa trị không tốt thì bằng lòng chịu phạt của hoàng thượng đi. Người đâu? Bắt Minh Vương phi lại, nhốt vào thiên lao, chờ lệnh xét xử. Phụ hoàng, Thái hậu là tổ mẫu của nhi thần, Vương phi chỉ là sốt ruột muốn cứu chữa, mong phụ hoàng khoan dung. Ta thấy Minh Vương đang mạo hiểm tranh công trước mặt hoàng thượng, mới để Vương phi chữa trị cho Thái hậu, từ đó hại Thái hậu. Bệ hạ, theo thần đệ thấy nên bắt cả Minh Vương cùng vào thiên lao. Hoàng nhi, mẫu hậu cảm thấy thế nào? Cảm thấy ngực không còn bức bối nữa, cả hơi thở cũng thuận lợi hơn nhiều. Tuyệt quá, lần này may nhờ có Minh Vương phi. Minh Vương phi, Minh Vương phi đã cứu ta. Thái hậu giờ đã không còn gì đáng ngại, ta đã kê đơn thuốc cho Thái hậu, Thái hậu uống đúng giờ sẽ khỏi. Minh Vương phi thật có lòng. Ngự y, lui ra. Vương phi có công cứu trị Thái hậu, muốn được ban thưởng gì? Phụ hoàng muốn ban thưởng cho nhi thần sao? Phụ hoàng, Vương phi cứu trị Thái hậu là phận sự của thần thiếp, nếu phụ hoàng ban thưởng
Chẳng phải là quá khách sáo sao? Vương phi thật sự không cần ban thưởng. Phụ hoàng, vương gia nói đúng, thần và ngài đều cùng một nhà. Dù sao cũng đã chữa khỏi cho thái hậu. Vậy trẫm sẽ xác phong Minh Vương phi lên làm nhất phẩm vương phi. Cảm tạ phụ hoàng. Bận rộn cả buổi chỉ được cái danh hiệu. Bạc của ta đều tại huynh. Mặc dục khốn nạn, bực mình thật, cắt đứt đường tài lộc của ta. Vương phi đang mắng bổn vương sao? Vương gia, sao huynh lại ở đây? Vương phi đây là làm chuyện gì khuất tất sao? Ta đang cầu xin thần tiên cho vương gia mau khỏe lại. Vậy bổn vương phải cố gắng lên rồi, để được đầu bạc răng long với vương phi. Nàng đang trách ta không cho nàng nhận thưởng của phụ hoàng sao? Không, không có. Trong hoàng cung này không biết bao nhiêu cặp mắt đang nhìn chằm chằm để bắt lỗi nàng. Có vài chuyện không thể tùy tâm sử dụng được. Hiểu chưa? Hiểu rồi. Nếu người nhất định muốn ban thưởng, bổn vương cũng có thể ban thưởng. Không cần đâu. Minh Vương, hoàng thượng có lời mời. Lương thần y thuật của Minh Vương phi, ngài thấy thế nào? Ta đã quan sát thủ pháp châm cứu của Vương phi, y thuật của nàng ấy cao hơn ta rất nhiều. Tự xưng là thần y trước mặt nàng ấy, thật hổ thẹn. Nếu ai có thể so tài với nàng ấy, e rằng chỉ có một người. Ai? Dược Vương. Dược Vương, nếu vị cô nương này có thể được vương gia trọng dụng, đối với vương gia mà nói thì quả như hổ mọc thêm cánh. Vương gia, Minh Vương đã bị điều đi rồi. Tốt. Sao tim ta đập nhanh thế này? Đừng đập nữa. Giữa ban ngày ban mặt là ai vậy? Đi đứng không coi chừng. Là ta. Vương, Duệ Vương. Là ta đi đứng bất cẩn, đụng trúng vương gia. Vừa rồi Minh Vương phi châm cứu cho thái hậu, thủ pháp thật tinh diệu. Đa tạ vương gia khen ngợi. Tiểu vương có vài y quán ở Vân Thành. Minh Vương phi y thuật cao siêu như vậy, không biết có bằng lòng đến y quán của tiểu vương không, dùng y thuật để cứu chữa bách tính. Thật sao? Nếu Minh Vương phi đích thân đến, tiểu vương nhất định đích thân cùng nghênh. Không ngờ vị Duệ vương gia này lại vừa soái vừa ôn nhu. Phụ hoàng gọi ta qua, nói vài chuyện không quan trọng. Nhất định là Duệ vương gia cố ý sai ta đi. Vương phi gặp nguy hiểm. Vương gia, việc này. Hoàng thúc, người và vương phi của ta ở riêng với nhau, e là không ổn. Minh Vương nói đùa rồi. Ta và Minh Vương phi chỉ là thảo luận về y thuật thôi. Trong phủ hoàng thúc danh y vô số, nếu muốn thảo luận có thể về rồi thảo luận. Ta còn có việc, xin cáo từ trước. Minh Vương phi, chuyện vừa rồi hãy suy nghĩ lại. Nắm ta làm gì? Làm ta đau. Ngươi làm gì vậy? Nàng là vương phi của ta. Thứ của nam nhân khác không được xuất hiện trên người nàng. Nói, Duệ vương đã nói gì với nàng? Vương gia người bây giờ là đang khảo vấn ta sao? Vẫn là Duệ vương gia có lễ nghĩa lại ôn nhu. Người đang trước mặt ta khen nam nhân khác, rõ ràng là vương gia nghi ngờ ta trước. Vương gia, lời vương phi nói đáng tin sao? Thanh Phong, gần đây ta có lạnh nhạt với vương phi không? Tiểu thư, ta vừa nghe thấy vương gia ho. Chẳng lẽ bệnh tình lại nặng thêm rồi sao? Ta biết rồi. Thúy Vân, ta bảo ngươi làm việc này. Tiểu thư, người mua nhiều cây dây nhện như vậy làm gì? Mấy hôm nay thời tiết không được tốt lắm. Cây dây nhện có thể lọc không khí, đặt vài chậu trong phòng ngủ, cũng tốt cho chứng ho của vương gia. Người thật tốt với vương gia. Ta vẫn còn đang giận đấy.
ai tốt với hắn chứ? Nhưng mà mấy cái chậu trồng cây dây nhện đó xấu quá, đổi sang cái khác đi. Trong chân bảo cát của vương gia không phải có mấy cái bình đẹp sao? Đi thôi. Vương gia. Duệ vương gia phái người tới, nói muốn gặp vương phi. Đem người đó ra ngoài. Đem ra ngoài. Đúng vậy. Ta muốn cho Duệ vương gia biết hắn không nên có ý đồ với vương phi. Vương gia, không xong rồi. Vương phi đã đem tất cả bình ngọc thái hậu ban thưởng trong chân bảo cát ra ngoài hết rồi. Nói là muốn trồng hoa. Trồng hoa? Nàng làm gì vậy? Trồng hoa? Mấy cái chậu này xấu quá. Ta liền lấy mấy cái bình ngọc trong chân bảo cát của vương gia dùng tạm. Vương gia không để tâm chứ? Những bình ngọc này vương phi thích là tốt rồi. Ngươi nhìn ngươi xem, đều thành mèo hoa hết rồi. Vương gia. Duệ vương gia đến rồi. Hoàng thúc. Minh vương, ngươi không định giải thích sao? Hoàng thúc muốn chất vấn chất nhi, giải thích điều gì? Đừng có giả vờ ngây ngô với ta. Ngươi sai thủ hạ của ngươi, vô cớ đánh bị thương thuộc hạ của ta. Đây là cớ sự gì? Tên nô tài láo xược này đến phủ ta, nói Hoàng thúc muốn gặp vương phi. Quả thật là lời nói sang bậy. Hoàng thúc làm sao lại làm loại chuyện tư thông với cháu dâu? Ta chỉ đành thay Hoàng thúc dạy dỗ hắn một trận. Ngươi, chẳng lẽ Hoàng thúc thật sự muốn tư thông với vương phi? Ta muốn gặp vương phi, muốn vương phi đến y quán truyền thụ y thuật, cũng là vì triều đình. Minh vương không bằng lòng sao? Hoàng thúc nói quá lời rồi. Chất nhi cũng muốn vì quốc gia phân yêu, nhưng ta bệnh tật triền miên, không thể rời khỏi sự chăm sóc của vương phi. Còn xin Hoàng thúc mời cao nhân khác. Minh vương thật sự không muốn, chỉ là không tiện. Chuyện khác không nói, dù sao đi nữa, thuộc hạ của ngươi đã đánh thương người của ta. Hoàng thúc muốn thế nào? Gia nô của ta tháng sau sẽ thành thân, nhưng bị người của ngươi đánh đến mình đầy thương tích. Nếu nói trước tháng sau không thể hoàn toàn bình phục, thì đừng trách ta ở trước mặt hoàng thượng bẩm báo chuyện này. Đứt gân gãy xương cả trăm ngày. Vương gia, đây chẳng phải cố ý làm khó sao? Vậy ta mặc kệ. Ta có biện pháp. Duệ vương gia, phu quân ta cũng vì lo lắng cho thanh danh của ta mới làm ra chuyện này. Ta cũng có trách nhiệm. Hãy để ta chữa trị cho hắn. Người có thể chữa trị hắn có chuyển biến tốt trong vòng 1 tháng. Không cần 1 tháng, ta lập tức có thể chữa khỏi cho hắn. Được, bản vương muốn xem thử y thuật của ngươi. Vương gia, nếu ta có thể chữa khỏi cho hắn, mong vương gia bỏ qua chuyện này. Người ta dù sao cũng là người một nhà. Đừng làm ầm ĩ chuyện này đến tai hoàng thượng. Chỉ cần có thể khiến hắn lập tức khỏi, sau này ta đối với chuyện này tuyệt đối không nhắc đến. Tạ ơn vương gia. Thúy Vân, đưa bộ kim của ta cho ta. Được rồi, ngươi có thể đứng dậy thử xem. Vương gia thân, chẳng lẽ vị vương phi này là thần y giáng trần? Đã chữa khỏi rồi. Hoàng thúc nên giữ lời chứ. Vương gia xin dừng bước. Minh vương phi gọi bản vương lại. Có chuyện gì? Muốn nói với bổn vương sao? Đa tạ vương gia đã để mắt tới ta, mời ta đến y quán khám bệnh. Vậy ra Minh vương phi đã đồng ý đi rồi. Ta đến để tạ lỗi với vương gia, mong vương gia thứ lỗi. Ngươi cũng biết tình trạng sức khỏe của phu quân ta không thể rời xa người, vì vậy mong vương gia lượng thứ. Nếu đã vậy, ta cũng không tiện miễn cưỡng. Vương gia đi thong thả.
Vương Phi. Vương quản gia, ông đây là định đi làm gì? Lão nô đi lấy nguyên liệu nấu ăn đưa vào phủ. Không đúng, nguyên liệu của vương phủ chẳng phải đều do nhũ mẫu phụ trách sao? Sao lại? Chẳng lẽ Vương quản gia là tai mắt của Duệ Vương gia? Vương quản gia này rốt cuộc là người phương nào? Nàng đang nghĩ gì vậy? Không có gì. Vương Phi không phải đang nghĩ đến Duệ Vương gia đấy chứ? Không có. Không có là tốt nhất. Nếu bổn vương biết nàng đang nghĩ đến nam nhân khác, bổn vương sẽ không tha cho nàng. Vương gia không hỏi ta hôm nay đi gặp Duệ Vương gia nói gì sao? Vương Phi không phải không thích bị cha hỏi sao? Vương Phi không muốn nói. The film was Vậy thì thôi. translated and narrated by Hôm M. nay ta đến để Media. nói với Duệ Vương gia rằng ta sẽ không đến y quán của huynh ấy nữa. Vương gia, đừng động. Nếu không, bổn vương sẽ không chỉ ôm nàng đâu. Được, ta không động đậy nữa. Tiểu thư, người đã theo dõi vương quản gia một ngày rồi, sao không trực tiếp nói với vương gia? Với tính cách đa nghi của vương gia, chắc chắn sẽ xử lý quản gia ngay. Nếu vương quản gia không có gì với Duệ Vương gia, vậy chẳng phải tao oan uổng người tốt sao? Chỉ có thể thử xem sao. Tiểu thư bọn ta nói, tối nay vương gia muốn hẹn đến sau núi gặp mặt. Nói là muốn đưa gì đó quan trọng, nói là muốn xem. Nghe nói vương gia muốn tặng Vương Phi điều bất ngờ gì đó. Cái này thì tôi không biết. Dù sao thì vương gia đã nói không được để ai đi theo. Xong chưa? Tối nay chúng ta sẽ vạch trần bộ mặt thật của vương quản gia. Vương gia, ngươi chưa gặp vương gia bao giờ sao? Hoảng cái gì? Nô tỳ nghe nói người bên cạnh Vương Phi tên là Thúy Vân Bảo. Vương gia tối nay hẹn Vương Phi gặp mặt ở sau núi, nên khi gặp vương gia có hơi thất thố. Đến sau núi. Tiểu thư, cô xem. Được thôi, thì ra người thật sự là gián điệp. Tiểu thư, vương quản gia đừng có giấu nữa, ra đây. Vương Phi, vương quản gia, ngươi đêm khuya tới sau núi làm gì? Vương gia sợ Vương Phi một mình ở sau núi này gặp nguy hiểm, đặc biệt phái lão nô tới bảo vệ. Vương gia bảo ngươi tới bảo vệ ta. Dạ đúng vậy. Ta thấy vương gia căn bản không biết ta đến sau núi này đâu. Vương Phi, người vì sao nói vậy? Ở hậu hoa viên, ta bảo Thúy Vân nói những lời đó là cố ý nói cho ngươi nghe đó. Vương quản gia ẩn giấu trong vương phủ, gian tế trong vương phủ, chính là ngươi phải không? Minh Vương phủ, ta đã ẩn náu nhiều năm, không ngờ lại bị người phát hiện. Nếu các ngươi đã phát hiện ra rồi, hôm nay ai cũng đừng hòng chạy thoát. Ngươi tưởng ta không có phòng bị sao? Tiêu rồi, ta thay đồ mất rồi. Ngay cả ông trời đều không giúp được các ngươi đâu. Tiểu thư, người chạy trước đi, ta cản hắn lại. Các ngươi ai cũng không chạy thoát được, ta xử lý người trước, rồi sau đó mới tới. Nộp mạng đi.
Vương gia, thì ra gian tế trong phủ ta lại chính là ngươi. Dám động đến vương phi, nộp mạng đi. Ngươi đồ ngu ngốc, bây giờ mới biết sợ sao? Dọa ta đứng tim. Về sau không được làm lại chuyện nguy hiểm này nữa, biết chưa? Ngươi làm thế nào lừa được Vương quản gia ra ngoài vậy? Ta lừa hắn là Vương gia muốn đưa cho ta một thứ quan trọng. Ngươi thật là một con bé lanh lợi. Bản Vương quả thật có thứ muốn đưa cho ngươi. Cái vòng ngọc này là mẫu phi của ta để lại cho con dâu tương lai. Bây giờ ta giao nó cho ngươi. Ta nhớ là mẫu phi của chàng đã qua đời rồi, đúng không? Bà ấy bị Duệ Vương gia hãm hại, cho nên ta không cho phép ngươi gặp Duệ Vương gia, biết chưa? Được, ta hứa với chàng. Mẫu hậu, nhi thần đã tìm được người mà ta muốn bảo vệ rồi. Vương gia vừa nhận được tin Vương quản gia bại lộ, bị Minh Vương lấy mạng rồi. Mặc Dục, đừng tưởng như vậy là có thể thoát khỏi. Vương gia, trong cung báo tin Thái hậu thân thể không khỏe, muốn ngài vào cung một chuyến. Vương gia, Vương phi, lần trước là vi thần có thành kiến, mong Vương phi thứ lỗi. Không sao, Thái hậu nương nương đây là tâm bệnh tái phát, vì sao còn chưa dùng thuốc? Thuốc đã sắc xong từ lâu rồi, Thái hậu nương nương vẫn chưa tỉnh, thuốc cũng không đút vào được. Vương gia, muốn Thái hậu nương nương uống thuốc này vào, phải để Thái hậu nương nương tỉnh táo lại, dù chỉ một chút cũng tốt. Vậy có cách nào không? Kim châm thuật ta cũng chỉ biết một chút, vì vậy vẫn cần phiền Vương phi. Được. Thái hậu nương nương tỉnh rồi, mau cho Thái hậu nương nương uống thuốc. Thái hậu tạm thời không cần uống. Thuốc này là Thái y viện đặc biệt sắc cho Thái hậu, vì sao không uống? Phương thuốc là phương thuốc tốt, chỉ là Thái hậu nương nương vừa mới tỉnh lại nôn 2 lần, e là hư không chịu nổi bổ. Vương gia, thuốc này là ta và vài vị thái y bàn bạc rồi mới sắc, cũng đã cân nhắc đến tình trạng hiện tại của Thái hậu, rất ôn hòa kiện ti, đối với phong thể của Thái hậu sẽ không có tổn hại gì. Vương gia, hay là đợi Thái hậu nương nương hoàn toàn tỉnh táo lại rồi hãy uống. Nếu đã như vậy, vậy thì để hoàng tổ mẫu nghỉ ngơi cho tốt. Mọi người đều lui ra đi. Mama, làm phiền bà rồi. Vương gia, Thái hậu đưa thiệp mời tiệc tối trung thu cho ngài. Xem ra Thái hậu hồi phục tốt rồi. Quả là y thuật của Vương phi cao minh. Vương gia, chúng ta có nên chuẩn bị cho Thái hậu quà mừng không? Tụ Bảo lâu có buổi đấu giá chân bảo, Vương phi có muốn đi không? Dĩ nhiên là muốn đi. Vương gia, Duệ Vương gia mời ngài đến Tụ Bảo lâu gặp mặt. Duệ Vương gia này lại muốn giở trò gì nữa đây? Vương phi không phải muốn đi sao? Vậy chớ nên chần chừ, hôm nay đi luôn đi. The film was translated and Tiểu thư, narrated by Vương gia cứ thế bỏ người lại. Đừng nói bậy, Vương gia đi làm chính sự. Hoàng thúc hẹn ta đến, không phải chỉ muốn để chất nhi đến nghe hát chứ? Đương nhiên là không. Lại đây. Minh Vương thân thể yếu ớt, bên cạnh chỉ có Minh Vương phi một mình làm sao được. Ta đặc biệt tìm cho Minh Vương vị y nữ này đến hỗ trợ Minh Vương phi chăm sóc Minh Vương. Ý tốt của Hoàng thúc, Chát nhi xin lĩnh hội. Chỉ là Minh Vương không cần từ chối vội. Việc này ta đã bẩm báo Hoàng thượng, là Hoàng thượng đã đồng ý.
Chẳng lẽ Minh Vương muốn kháng chỉ sao? Vân Ca Nhi, thật là xui xẻo. Gả cho Minh Vương đúng là khác biệt, đều có tư cách đến tụ bảo lâu rồi. Nhưng mà ngươi và Minh Vương, một kẻ bệnh tật sống không được bao lâu, một đứa con thứ thiệt thòi, đúng là xứng đôi vừa lứa. Ta nói này Tô Nhu, từ khi ngươi rời khỏi Minh Vương phủ, ta liền vạch trần chuyện tiệm thuốc nhà ngươi bán thuốc giả. Cái miệng của ngươi đúng là càng ngày càng thối hơn. Gia giáo của thừa tướng phủ các ngươi cũng chỉ đến thế mà thôi. Đồ tiện nhân nhà ngươi. Ta nói này Tô Nhu, hậu quả của cái tát này ngươi gánh vác nổi sao? Ta mới không thèm chấp nhặt với kẻ thô tục như ngươi. Trước kia ở thừa tướng phủ, ngươi còn chẳng bằng một hạ nhân, ta còn sợ bẩn tay. Người của thừa tướng phủ sao cứ thích nói mấy lời ma quỷ thế nhỉ? Hóa ra căn bản không phải người. Thừa tướng phủ này lắm, kẻ lắm mồm. Tiểu thư, đừng để bọn họ bám lấy. Hôm nào đó, Thúy Vân đến Kim Quang Tự xin bùa trừ tà ma cho thừa tướng phủ. Chư vị, hôm nay tụ bảo lâu chúng ta đấu giá chính là gỗ kim tơ Nam Khảm Ngọc Châu. Giá khởi điểm 1.000 lượng. 1.000 lượng. Đừng đấu giá nữa. Đấu giá đi, dù sao cũng là tiền của Vương gia. 1.000 lượng, 2.000 lượng, 3.000 lượng, 4.000 lượng, 5.000 lượng, 1.000 lượng. Tiểu thư, sao không trả giá nữa? Vương gia khi ra ngoài đưa cho ta vàng, ta không lấy, chỉ lấy 5.000 lượng ngân phiếu. Ai ngờ lại gặp Tô Nhu, người này chứ. Vân Ca Nhi, sao không trả giá nữa? Chẳng lẽ ngân lượng đều đem mua thuốc rồi sao? Đang đấu giá thứ gì tốt vậy? Tạ Minh Hiên, tiểu hầu gia. Náo nhiệt quá. Tạ Minh Hiên theo phụ thân ra ngoài, mới trở về Vân Thành gần đây, chưa kịp bái kiến Minh Vương phi, mong Vương phi thứ lỗi. Tiểu hầu gia không cần đa lễ. Tạ Minh Hiên, ngươi đến đây chẳng lẽ là để phá đám sao? Ta làm sao có thể đến phá đám được chứ? Chỉ là gần đây rảnh rỗi, đến đây dạo chơi thôi. Vậy thì đừng làm lỡ chuyện của bổn tiểu thư. Tô đại tiểu thư muốn làm gì thì cứ tự nhiên. Nhưng mà món gỗ kim tơ Nam Khảm Ngọc Châu này ta muốn. Nếu ngươi có thể để ta không cần trả giá, thứ này ngươi cứ lấy đi. Nếu không được thì hãy ngậm miệng lại. Ai thèm đấu giá với ngươi chứ? Tô đại tiểu thư e rằng ở khuê phòng ở lâu quá rồi, không biết tụ bảo lâu này là của hầu phủ ta sao? Đồ ở đây, bản thế tử muốn bán cho ai thì bán cho người đó. Tạ Minh Hiên, ngươi đây là muốn hủy ước sao? Hủy ước lại chưa ký tên đóng dấu, tính hủy ước gì chứ? Trưởng quầy, bản thế tử hôm nay rất không thích tên họ Tô này. Sau này tên họ Tô này đừng đến nữa. Tạ Minh Hiên, ngươi muốn cùng toàn bộ thừa tướng phủ đối đầu sao? Ta chỉ là không thích tên họ Tô kia thôi, lại không nói không tiếp đón thừa tướng phủ. Tô đại tiểu thư, đừng hiểu lầm, ngươi buổi đấu giá đã kết thúc rồi. Mời Tô tiểu thư về cho. Các ngươi cứ chờ đó. Viên châu này tặng cho Minh Vương phi. Sao được? Ta và Minh Vương là huynh đệ tốt. Tẩu tử cứ nhận lấy viên châu này đi. Vậy thì đa tạ tiểu hầu gia. Hoàng huynh, ngươi xong đời rồi. Đồ đàn ông thối, đồ háo sắc. Vân Ca Nhi, ngươi tìm ta làm gì? Ngươi đi tìm mỹ cơ của ngươi đi. Nghe ta giải thích, ngươi không cần giải thích với ta. Các ngươi đàn ông tam thê tứ thiếp là chuyện thường. Huống hồ ngươi là Minh Vương, ta không nhỏ nhen như ngươi nghĩ đâu. Không phải như ngươi nghĩ. Buông ta ra. Vương gia Vương phi sắp vào cung rồi. Vương gia, Thái hậu mời ngài qua đó một chuyến. Vậy ta đi trước. Lại thật sự cứ thế mà đi mất. Bực mình quá. Minh Vương phi, bái kiến quý phi nương nương. Quả là một mỹ nhân. Tiếc là phải sống cùng tên bệnh tật Minh Vương kia.
Sống cùng nhau. Ta sống chung với ai cũng không cần quý phi nương nương lo lắng. Cái miệng nhỏ này cũng cứng lắm, giống hệt Minh Vương. Đáng tiếc, chỉ cứng miệng thôi chưa đủ, phải thân thể cứng cáp mới được. Tên Minh Vương này, sống qua năm nay còn khó nói. Nếu Minh Vương không sống qua năm nay, Vương phi phải báo cho ta biết sớm. Bản cung còn phải chuẩn bị sớm. Chuyện đó không cần quý phi lo lắng. Vương gia nhà chúng ta nhất định sống qua năm nay, hơn nữa là đích tử, còn phải kế thừa ngôi vị. Quý phi thay vì lo lắng cho chúng ta, chi bằng lo lắng cho bản thân mình đi. Sau đó ta nghe nói quý phi vẫn chưa có thai, không biết quý phi có cần ta chẩn đoán cho ngươi không? Đồ vô giáo dục, dám cả gan cãi lại bản cung. Quý phi nương nương, nơi này là hành cung của Thái hậu, xin hãy chú ý ngôn hành của mình. Minh Vương phi cãi lại bản cung bất quá chỉ là dạy nàng quy củ thôi. Quy củ của Vương phi cũng không cần quý phi nương nương lo lắng, không cần phiền nương nương dạy bảo. Ta nói sao lại vô giáo dục như vậy, thật là làm ô nhục uy nghi hoàng gia. Nương nương đây là đang chất vấn Thái hậu, là ai đang chất vấn quyết định của ai ra? Thái hậu, thần thiếp vừa rồi chỉ là cùng Minh Vương phi nói đùa thôi, người đừng để tâm. Thần thiếp sao dám chất vấn người? Minh Vương phi từng cứu chữa cho ai ra, ân điển này là nên có. Tạ ơn Thái hậu, về sau không được lấy quy củ hoàng cung để chất vấn Minh Vương phi, đã hiểu chưa? Dạ rõ. Thần bái kiến Thái hậu. Bình thân. Không biết Minh Vương đối với mỹ cơ mà bổn vương ban tặng có vừa ý không? Mỹ cơ cái gì? Cải tấu Thái hậu. Minh Vương thân thể yếu nhược, bên cạnh chỉ có Vương phi chăm sóc. Thần e Vương phi không thể chăm sóc chu đáo, nên đặc biệt tìm một mỹ cơ giỏi y thuật để hầu hạ Minh Vương. Hồ đồ, thân thể Minh Vương vốn đã không tốt, còn đưa cả hồ ly tinh đến bên cạnh hắn. Thái hậu bớt giận. Minh Vương có nói với vi thần, hắn chỉ cần nữ y sư. Mặc Nhi, thật là quá đáng. Ta đã dặn dò ngươi không được tham luyến sắc dục, ngươi lại dám làm chuyện này sau lưng ta sao? Còn không mau quỳ xuống cho ta. Uổng công ta nói với phụ hoàng ngươi đừng quá khách khe với ngươi, không ngờ ngươi lại làm ra loại chuyện phóng túng như vậy. Sao Trung Thu tự kiểm điểm 3 tháng. Kính xin Thái hậu thứ tội, chuyện đưa mỹ cơ là chủ ý của thân, chủ ý của ngươi. Phải, thật là quá đáng. Là Vương phi, lại là y sư, sao lại không biết chuyện này, rất hại thân thể chứ. Xin Thái hậu nghe thần thiếp giải thích, chuyện này có ẩn tình. Nói, kính xin Thái hậu minh xét, vương gia thân thể suy nhược là do hàn khí trong cơ thể quá nặng. Thái hậu người cũng biết chuyện trị liệu hàn khí, nữ y sư so với nam y sư càng có kinh nghiệm hơn, mà y sư thế nào cũng phải đến phủ. Nếu có người đến ta, phải cùng y sư thảo luận. Nếu là nam y sư, chắc chắn sẽ dẫn đến lời đồn đại thị phi. Cho nên chuyện này, chuyện đưa mỹ cơ cho vương gia đều là chủ ý của thần thiếp. Người nói thật sao? Vương gia là do Thái hậu nhìn lớn lên. Vương gia là người thế nào, chẳng lẽ Thái hậu không biết sao? Khổ thân Minh Vương phi đã suy nghĩ cho vương gia. Đều đứng dậy đi. Tạ ơn Thái hậu. Cho dù là vậy, cũng nên bẩm báo với ai ra một tiếng. Chuyện này hoàng thúc nói đã tấu trình với phụ hoàng. Nhi thần tưởng Thái hậu cũng đã biết, hoàng thượng biết. Vị thần đã bẩm báo chuyện này với hoàng thượng, hoàng thượng đã biết rồi. Tại sao Duệ vương gia lại nói chuyện úp úp mở mở, khiến ai ra hiểu lầm như vậy? Vị thần không dám. Bỏ đi, đều không có ác ý. Ai ra không muốn truy cứu nữa, mọi người lui ra hết đi. Vương gia, lần này chúng ta bị Minh Vương gài bẫy rồi, phải phản kích lại mới được. Tình hình bất lợi cho chúng ta, bây giờ không nên ra tay. Bản cung sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Vương phi vẫn còn giận sao? Vương gia nói đùa rồi, ta nào dám giận vương gia chứ. Còn nói không giận, buông ta ra, ta không muốn chạm vào chàng. Vương phi lúc nãy trước mặt Thái hậu vì banh vực bản vương mà nói dối không chớp mắt, bây giờ lại ghét bỏ bản vương sao? Ai banh vực chàng? Ta chỉ không muốn bị liên lụy, phải bị cấm túc 3 tháng theo thôi. Chàng vẫn nên đi tìm mỹ cơ kia bầu bạn đi. Đừng hòng để bản cung
dễ dàng nuốt trôi cục tức này. Ai chọc? Quý phi tỷ tỷ giận rồi. Còn ai vào đây nữa? Chẳng phải Minh Vương phi sao? Hôm nay nàng ta dám cãi lại bản cung, Thái hậu còn banh vực nàng ta nữa chứ. Thật là không coi bản cung ra gì. Tỷ tỷ, chúng ta thật là đồng bệnh tương liên. Gần đây ta cũng vì Minh Vương phi mà bị bẽ mặt trước mọi người. Ta làm sao nuốt trôi cục tức này được chứ? Ta có một chủ ý. Tiệm thuốc nhà ta gần đây có một loại thuốc gọi là Thanh Thanh Kiều. Loại thuốc này rất mạnh, dược tính rất nhanh. Nếu để một tú nữ đưa thuốc cho Minh Vương, đợi Minh Vương uống vào, vậy chẳng phải là... Ta muốn xem Minh Vương làm sao thoát khỏi tội danh làm loạn hậu cung. Rõ ràng có nhiều cung nữ như vậy, lại cứ để ta đi đưa thuốc. Rõ ràng là ghen tị hoàng thượng sủng ái ta. Đợi ta được sắc phong, nhất định sẽ cho nàng ta đẹp mặt. Xin lỗi, ngươi không sao chứ? Ngươi đi sao không nhìn đường vậy? Đây là thuốc cho Minh Vương đó. Nếu làm đổ, ngươi có đền nổi không? Thuốc cho Minh Vương. Phải. Ngươi là Minh Vương phi phải không? Vậy thuốc Thái hậu ban cho Minh Vương, nhờ ngươi đưa giúp nhé. Bây giờ ta mà quay về thì mất mặt lắm. Thuốc Thái hậu đưa cho ngươi. Thái hậu đưa. Nếu không phải đưa thuốc cho ngươi, còn lâu ta mới quay trở lại, đừng làm phiền ta. Mê dược. Vương gia, chàng không sao chứ? Mê dược. Vương gia. Bản vương hình như ăn nhầm thứ gì rồi. Đáng đời, ai lại cho hắn ăn thứ này chứ? Ta phải làm sao đây? Vương gia, người hãy cố gắng lên, ta sẽ giải độc cho người. Vương gia đừng cởi áo. Vân Ca Nhi, nàng không muốn sao? Ngươi nói gì? Thị nữ vừa trông thấy tú nữ, nàng ta nói thuốc là do Minh Vương phi đưa vào. Cút cho ta. Nương nương, tiệc trung thu còn chưa bắt đầu mà. Vương phi tỉnh rồi. Chàng vừa rồi biểu hiện của bản vương, Vương phi không hài lòng sao? Chàng rõ ràng là không trúng bị dược, thân thể cũng không sao, chàng lại dám lừa ta. Vương phi thật thông tuệ. Nói nhảm. Ta là y sư. Người vừa rồi như vậy, sao ta lại không cảm nhận được? Vương phi khi làm chuyện này vẫn còn tâm trạng nghĩ đến chuyện khác. Vậy bản vương lần sau phải cố gắng hơn nữa. Lưu manh. Bản vương không đối với vương phi của mình lưu manh, thì đối với ai lưu manh? Vương gia đừng quên, chàng vẫn còn một nàng Mỹ cơ đó. Người cứ việc tìm nàng ta đi. Vương phi thật là hay ghen. Ai ghen chứ? Mỹ cơ đó là Duệ vương gia ép ta nhận. Hôm đó ở tầm cung Thái hậu, nàng cũng thấy rồi, đó là Duệ vương gia lấy chuyện Mỹ cơ ra làm trò. Phải. Tiểu ngốc tử này mới phản ứng lại. Người mới ngốc, mau buông ta ra. Chàng mà không đi dự tiệc sẽ không kịp đâu. Quả nhiên là hoàng gia. Bài trí này thật là hoành tráng. Tiểu thư, ta vẫn luôn đợi ở cửa Thái hậu. Ngươi và vương gia rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Sao hai người lại làm hòa rồi? Không sao. Vương gia đâu? Phụ hoàng cho người đến yết kiến. Chúng ta không cần quan tâm đến huynh ấy. Tẩu tử, cảm ơn tẩu tử lần trước đã cứu chị Thái hậu. Chúng ta vốn dĩ là người nhà mà, không cần phải cảm ơn. Thái hậu vẫn luôn đối với ta sủng ái hết mực, từ nhỏ đã hay nghịch ngợm.
Thái hậu luôn chăm sóc ta rất nhiều. Vậy ta xin nhận lời cảm ơn của ngươi. Thái hậu thân thể yếu ớt cần điều dưỡng. Nếu thái y trong cung không thể kịp thời chữa trị, ngươi cũng có thể phái người đến Minh Vương phủ tìm ta. Sau này tụ bảo lâu của ta chính là phòng siêu tầm chân bảo của tỷ. Nếu tẩu tử thích, ta sẽ cho người của tụ bảo lâu tự mình đưa đến cho tẩu tử. Cái tên hoạt bát này làm sao lại có thể kết bạn với Minh Vương được vậy? Sự khác biệt giữa hai người này cũng quá lớn rồi. Đúng rồi, không biết tẩu tẩu đối với kim châm thập bát thức của tái y sư có thích không? Tụ bảo lâu của ta gần đây đang siêu tầm y thư. Người có kim châm thập bát thức. Ta nghe nói cuốn sách này ở Giang Nam. Ta đang phái người đi tìm. Nếu người thật sự có thể tìm được kim châm thập bát thức, ta nguyện ý dùng bất cứ thứ gì để đổi lấy. Tẩu tẩu, đây là lời nói gì vậy? Chúng ta tương lai sau này sẽ trở thành người một nhà. Ta lại lấy tiền của ngươi, chẳng phải sẽ bị Mặc Nhi đánh sao? Trượng nghĩa, Minh Vương phi, thật trùng hợp, chúng ta lại gặp mặt rồi. Tô đại tiểu thư, ngươi là cao gia chó sao? Cứ nhìn chằm chằm ta, có ý nghĩa gì không? Ngươi cũng quá tự coi mình là cái thá gì rồi. Bữa tiệc tối của hoàng gia này, thừa tướng phủ chúng ta vốn dĩ có tư cách tham gia. Ta quên rồi, ngươi trước đây ở thừa tướng phủ còn chẳng bằng một nha hoàn. Đương nhiên không biết quy củ trong cung rồi. Tô đại tiểu thư, ở đây chính là hoàng cung. Ngươi gặp Minh Vương phi không có phép tắc, lại dám xưng hô thẳng tên, chẳng phải lá gan quá lớn rồi sao? Tiểu hầu gia, ngươi vẫn nên lo liệu cho mình trước đi. Ngươi và Minh Vương không phải huynh đệ sao? Lại dám cùng Vương phi ở đây ve vãn nhau, cũng không sợ bị người khác nhìn thấy sao? Tô Nhu, ngươi đừng ngậm máu phun người. Ta với tiểu hầu gia trong sạch. Ngươi mắt nào thấy ta với hắn? Minh Vương phi, ngươi tưởng vừa rồi ngươi và tiểu hầu gia giằng co không ai thấy sao? Ta khinh ngươi đúng là chó cắn không nhả được ngà voi. Mắt mù rồi thì ngậm cái miệng thối của ngươi lại. Tiểu thư, ta thấy Tô đại tiểu thư này chính là muốn hắt nước bẩn lên người. Ta chỉ nói sự thật thôi. Ta vừa rồi rõ ràng thấy Minh Vương phi và tiểu hầu gia ở đây lôi lôi kéo kéo. Ta và tiểu hầu gia chỉ nói chuyện bình thường thôi. Nói chuyện bình thường? Ta thấy lần sau các người nói chuyện bình thường đều phải lên giường rồi. Tẩu tẩu này và vị muội phu tương lai quấn lấy nhau. Hắn không biết Minh Vương biết được sẽ thế nào. Bản vương không cần Tô đại tiểu thư nhắc nhở. Bái kiến vương gia. Ngươi vừa nói Minh Vương phi và Tạ Minh Hiên câu kết với nhau đúng không? Bẩm vương gia, thần thiếp quả thật trông thấy. Người bịa đặt ra loại lời đồn này không chỉ là bôi nhọ danh tiếng của Minh Vương phi, còn muốn hủy hoại tình anh em của bản vương và tiểu hầu gia. Người ba phen năm lượt ăn nói sảng bậy. Người thật sự cho rằng bản vương không dám động đến người nhà họ Tô các ngươi sao? Vương gia minh giám, ta tuyệt đối không có ý đó. Ta vừa rồi rõ ràng thấy Minh Vương phi và tiểu hầu gia kéo tay nhau. Vương gia đừng để bị lừa. Minh Vương phi và Tạ Minh Hiên chỉ là đang nói chuyện bình thường. Ngươi coi ta như mù sao? Ta, Minh Vương phi là vương phi của bản vương, Tạ Minh Hiên là bằng hữu chí cốt của bản vương. Bọn họ là hạng người gì? Bản vương rõ hơn ngươi. Ngươi là cái thứ gì cũng dám ở trước mặt bản vương dạy đời. Quả nhiên là vương gia vô cùng khí thế. Tô Nhu biết sai rồi. Bản vương nghe nói ngươi một lòng muốn gả vào hoàng gia. Nếu còn để ta nghe thấy hồ ngôn loạn ngữ, bản vương sẽ như ngươi mong muốn, để ngươi gả cho một hoàng thân quốc thích còn lớn hơn cả Tô thừa tướng. Thần nữ biết sai. Tô Nhu, ngươi nói xem tại sao ngươi lại cứ phải làm như vậy? Vân Ca Nhi, hôm nay là gia yến, mọi người không cần câu nệ. Thần mượn dịp Tết Trung Thu tốt đẹp này dâng lên Thái hậu cặp đài đồng vàng song phượng. Nguyện Thái hậu phúc thọ an khang, thọ tỷ Nam Sơn. Tốt, Duệ vương gia có lòng. Minh Hiên dâng lên mã não thanh tùng song hạc. Nguyện Thái hậu luôn vui vẻ và bình an, mãi mãi tươi trẻ. Ai ra đối với món quà này rất là thích. Quả nhiên là tiểu hầu gia, ngay cả bảo vật hiếm có thế này cũng tìm được. Thái hậu, đây là Nhu Nhi đặc biệt tìm cho Thái hậu. Bình vạn thọ hoa, chúc ngài đa thọ đa phúc, phúc thọ miên trường. Đây chính là bình vạn thọ hoa duy nhất trên đời. Tô đại tiểu thư thật là hào phóng. Món quà quý giá như vậy tặng cho ai ra
Nữa sao? Có thể xứng với vật này chỉ có Thái hậu ngài. Hiếm khi thấy người có lòng như vậy. Thưởng băng tuyết thủy tinh cầu cho Nhu Nhi. Tạ Thái hậu. Thái hậu, ta lại biết Minh Vương phi muốn tặng gì cho ngài. Người biết, ta đoán không sai thì chắc là ngọc châu đàn hương khảm gỗ rát vàng. Ngươi nói xem có đúng không, Minh Vương phi? Nói ra cũng thật trùng hợp. Hôm nay ta định đến tụ bảo lâu tìm một món bảo vật tặng cho lão nô đã chăm sóc ta bấy lâu. Nào ngờ lại gặp Minh Vương phi. Minh Vương phi và ta đều nhìn chúng viên kim ti hương mộc khảm đàn ngọc châu. Kết quả tiểu hầu ra nhất quyết muốn đem ngọc châu này tặng cho Minh Vương phi. Ta đành phải thôi. Bây giờ nghĩ lại, thì ra Minh Vương phi muốn tặng Thái hậu làm lễ mừng. Tô đại tiểu thư thật là hào phóng. Tặng lão nô trong nhà cũng tặng ngọc châu quý giá như vậy. Tô gia chúng ta đối đãi với gia nhân xưa nay vẫn vậy. Tô Nhu, người muốn hại ta. Minh Vương phi chi bằng hãy chỉnh lên để mọi người xem thử ta đoán có đúng không. Minh Vương phi này sẽ không thật sự đem đồ Tô gia tặng gia nô, mà đem làm lễ mừng tặng Thái hậu chứ. Minh Vương phi này vốn xuất thân thấp kém, chưa từng thấy qua việc đời, cũng là điều dễ hiểu. Thái hậu, người nhất định phải hiểu cho nàng. Quý phi lời này sai rồi. Bảo vật của Minh Vương phủ vẫn chưa lộ diện, không thể vội vàng kết luận được. Minh Vương, còn không mau đem bảo vật ra. Vương gia. Không sao. Khởi bẩm Thái hậu, lễ vật Minh Vương phủ lần này dâng lên Thái hậu chính là bức tiên bồng nhật đồ. Đây chẳng phải là bức danh họa thất lạc đã lâu sao? Nhi thần được biết Thái hậu tìm kiếm bức họa này đã lâu, nên đã phái người đi khắp nơi tìm kiếm. Quả nhiên, trời phù hộ Thái hậu, bức họa này đã được Nhi thần tìm thấy. Nhi thần cùng Vương phi chúc Thái hậu trường thọ an khang. Tốt lắm. Lễ vật của Mặc Nhi ai ra thích nhất? Thưởng thủy tinh ngọc điêu cho Mặc Nhi. Tạ ơn Thái hậu. Tô đại tiểu thư, người chẳng phải nói Minh Vương phủ tặng ngọc châu sao? Ngọc châu đâu? Ta. Vương gia, ngươi vừa rồi chẳng phải đi gặp hoàng thượng sao? Cái giá của kẻ dám bắt nạt Vương phi chỉ có mất mạng. Bẩm Thái hậu, Nhi thần còn một vật muốn dâng lên. Dục Nhi còn có lễ vật. Mang lên đây. Minh Vương, ngươi sẽ không đem thứ tầm thường này làm bảo vật chứ? Quý phi đừng vội. Bông hoa này không phải bảo vật. Bảo vật chính là đất. Đất. Thái hậu, hôm nay ban ngày có người mượn danh nghĩa của Thái hậu đưa cho Nhi thần một bát thuốc. Nhi thần đã đổ bát thuốc này vào chậu hoa này. Thuốc? Ai ra không nhớ đã ban thuốc cho con. Thuốc này tất nhiên không phải do Thái hậu ban thưởng. Trong thang thuốc, ta phát hiện ra một vị thuốc khác. Thanh Thanh Kiều. Thanh Thanh Kiều này chẳng phải là xuân dược sao? Thanh Thanh Kiều có nguồn gốc từ Tây Vực, dược liệu dùng để bào chế cực kỳ quý hiếm. Nghe nói dược tính rất mạnh. Ở Vân Thành càng là thứ khó mua dù có ngàn vàng. Chẳng lẽ nó không phải là bảo vật sao? Là kẻ nào giở trò giả mạo danh nghĩa của ta, sử dụng cấm dược trong cung? Thuộc hạ vâng mệnh Minh Vương điều tra nguồn gốc thuốc. Cuối cùng thuốc có nguồn gốc từ hiệu thuốc Tô gia. Người vu khống. Người chắc chắn chứ? Do Thanh Thanh Kiều giá rất cao, chỉ có hiệu thuốc Tô gia bán. Những gì thuộc hạ nói đều là sự thật. Mang theo cấm dược, gây rối loạn hậu cung, nhốt nàng ta vào thiên lao. Quý phi nương nương cứu ta. Giờ này rồi còn dám cắn ngược lại bổn cung, còn không mau lôi nàng ta xuống. Mau chuyển thái y. Thái hậu thế nào rồi? Thái hậu bị tức giận công tâm, ngất xỉu rồi, còn không mau nghĩ cách để Thái hậu tỉnh lại. Thái hậu vừa uống dưỡng tâm hoàn, thuốc và triệu chứng tương khắc, nếu mạo muội châm cứu, e rằng sẽ tổn thương tâm mạch. Để ta.
Thái hậu tỉnh rồi. Minh Vương Phi. Thưa Minh Vương Phi, hạ quan có một việc muốn thỉnh giáo Minh Vương Phi. Hàn y sư xin cứ hỏi. Hôm nay tại hạ thấy Minh Vương Phi thủ pháp châm cứu cho Thái hậu có vẻ quen thuộc. Xin hỏi Minh Vương Phi có quen biết thần y họ Tái không? Đây là lần đầu tiên ta đến hoàng cung, làm sao quen biết được thần y họ Tái? Hạ quan nghe nói thần y họ Tái có một đệ tử tâm đắc, vốn tưởng hôm nay có thể gặp được cao đồ của ông ấy. Đường đột rồi. Sư phụ, trong hoàng cung này vẫn có người nhớ đến người. Vân Ca Nhi, chúng ta về phủ thôi. Thần y họ Tái này sao lại có cả đồ đệ nữa? Giờ phải làm sao? Rời khỏi đây trước đã. Tái Hoa Đà này sao lại có một đồ đệ cơ chứ? Nếu Minh Vương Phi thật sự là đồ đệ của ông ta thì phiền phức rồi. Vương gia chàng mau nghĩ cách đi. Lúc trước chúng ta thử độc trên người hoàng hậu, độc đó đã bị Tái Hoa Đà giải. Tuy chưa khử được Tái Hoa Đà, nhưng ai biết được y thuật của ông ta truyền lại cho đồ đệ được bao nhiêu. Nếu hoàng thượng trúng độc, cầm miệng. Trói Minh Vương Phi lại trước, đến lúc đó lại bức cung. Ta có một kế. Bản vương. Vương gia muốn hỏi gì sao? Nàng có phải đang giấu ta chuyện gì không? Ví dụ như y thuật của nàng do ai truyền thụ? Ta. Bản vương biết sư phụ của nàng là Tái y sư. Nàng đừng căng thẳng. Ta không cố ý giấu vương gia, chỉ là sư phụ ta vì chuyện của hoàng hậu mà mất. Ta sợ vương gia, nhưng ta tin sư phụ ta tuyệt đối không hãm hại hoàng hậu nương nương. Ta nhất định sẽ chứng minh cho chàng thấy. Nàng này ngốc nghếch, làm sao ta có thể để nàng đi điều tra chuyện nguy hiểm như vậy? Vương gia thật sự chưa từng nghi ngờ sư phụ của ta sao? Hoàng hậu nương nương là do Duệ vương gia hãm hại, sư phụ ta cũng là bị Duệ vương gia hãm hại. Vương gia, chúng ta đi tìm Duệ vương gia báo thù thôi. Chuyện này bản vương tự có chừng mực, nàng không được nhúng tay vào. Vương gia, Vương Phi, tiểu hầu gia hẹn ngài gặp mặt tại quán trà Xuân Thịnh. Tiểu thư, tiểu hầu gia sao vẫn chưa tới vậy? Có lẽ đi cùng Thái hậu rồi. Chúng ta đợi thêm chút nữa. Các ngươi muốn làm gì? Minh Vương Phi, vương gia nhà ta có thỉnh. Nói với vương gia nhà ngươi, ta không đi. Thúy Vân, đi thôi. Minh Vương Phi đã không muốn đi thì đừng trách chúng ta bất kính. Ngươi muốn làm gì? Tẩu tử ta mang đồ tốt cho tẩu đây, thật không có chút quy củ nào. Ngươi tới làm gì? Minh Vương huynh, tẩu tử có ở nhà không? Không phải ngươi đã hẹn tẩu ra ngoài rồi sao? Ta không có hẹn tẩu tử ra ngoài mà. Thanh Phong, ngươi nói Vương Phi đi đâu? Minh Vương Phi đâu? Vương gia, Minh Chính Phi vừa rồi tự mình rời đi. Vương gia, đã tìm khắp nơi rồi, không thấy tung tích của Vương Phi. Tìm cho ta. Thúy Vân, mau tỉnh lại. Minh Vương Phi, lâu rồi không gặp. Duệ vương gia bắt ta tới đây là muốn làm gì? Minh Vương Phi đừng căng thẳng, ta chỉ là muốn hỏi nàng vài câu thôi. Minh Vương Phi y thuật kinh người, chắc là được học từ bậc thầy. Bản triệu y thuật cao siêu y sư chính là Tái Hoa Đà Tái y sư. Chỉ tiếc vì hại hoàng hậu mà bị xử. Nhưng bản vương nghe nói Tái y sư có một đồ đệ tâm đắc. Đồ đệ tâm đắc ấy chẳng lẽ chính là nàng sao? Vương gia đều lục soát khắp rồi, không tìm thấy Vương Phi. Duệ vương phủ thì sao? Người Duệ vương phủ nói không nhìn thấy Vương Phi, cũng không cho ta vào. Thuộc hạ cũng không thể tự tiện xông vào vương phủ. Vương gia muốn đi đâu?
Duệ vương phủ. Vương gia không được, tự tiện xông vào vương phủ chính là tội. Vậy thì sao? Vương phi nhất định là bị Duệ vương gia mang đi rồi. Nếu đi trễ, e rằng... Duệ vương gia, người thật biết nói đùa. Ta đều không có cơ hội gặp qua Tái y sư. Vương phi thật sự cùng Tái y sư không có quan hệ. Ta rất muốn gặp Tái y sư, đáng tiếc cả đời cũng không có cơ hội. Minh vương phi thế mà không muốn nói. Vậy ta đành phải tự mình chứng minh. Dừng tay. Ngươi muốn làm gì? Tiểu thư, tiểu thư đây là chuyện gì? Ngươi buông ta ra. Tiểu thư cứu ta. Ngươi muốn làm gì nhắm vào ta? Buông nàng ra, cứu ta. Ta sẽ không động tay động chân với ngươi. Nhưng ngươi có muốn cứu nhà hoàn này không? Đều trông cậy vào ngươi. Vương gia, ta đã phái người đi giao thám rồi. Vương gia hãy đợi thêm. Bản vương đợi không được. Tìm được rồi. Ta ở quán trà Xuân Thịnh bên cạnh ngồi sổ một ngày, phát hiện quán cả ngày không mở cửa, bên trong nhất định có mật thất. Đi. Năm đó ta ở trên người hoàng hậu thử thuốc, chỉ tiếc bị Tái y sư hóa giải. Không còn cách nào, chỉ có thể trừ khử hắn thôi. Không biết Minh vương phi có bản lĩnh của Tái y sư hay không? Tiểu thư cứu ta. Dừng tay. Minh vương phi, người vẫn chưa chịu nói thật sao? Ta nói, ta thừa nhận ta là đồ đệ của Tái y sư. Xin người hãy tha cho Thúy Vân. Tiểu thư cứu tôi. Thúy Vân. Minh vương phi, người thật sự là ngu xuẩn. Bất quá, đợi bản vương đăng cơ sau, bản vương sẽ xử lý các người thật tốt. Thì ra thân thể suy nhược của ngươi đều là giả vờ. Hoàng thúc, ngươi dám bắt cóc vương phi, cấu kết với hoạn quan. Năm đó ngươi lại hại mẫu hậu ta và Tái y sư, tội không thể dung thứ. Minh vương, không có chứng cứ, ngươi làm gì được ta? Chúng ta cứ chờ xem. Bây giờ bắt hắn vô dụng, cứu người trước. Thúy Vân, tỉnh lại đi. Thúy Vân, tỉnh lại đi. Vương gia, ta không cứu được Thúy Vân. Ta không cứu được nàng. Thúy Vân từ nhỏ đã cùng ta lớn lên. Nếu ở phủ thừa tướng không có Thúy Vân, ta căn bản không chống đỡ nổi. Nhưng bây giờ ta không cứu được nàng. Ta thật vô dụng. Sẽ có cách, nhất định sẽ có cách. Thế nào rồi? Minh vương phi quả nhiên là đệ tử của Tái y sư. Vậy vương gia ngài đã loại bỏ Minh vương phi rồi chứ? Minh vương vẫn luôn che giấu thực lực. Thời khắc mấu chốt đã cứu nàng ta đi. Minh vương lần này lộ rõ thân phận. Điều này rõ ràng là muốn đối đầu với vương gia, cho nên không có thời gian chờ đợi nữa. Người mau chóng ra tay. Nếu tăng liều lượng thuốc, như vậy dấu vết quá rõ ràng. Không còn thời gian nữa. Đợi Minh vương kịp phản ứng, chỉ càng thêm phức tạp. Được. Vẫn chỉ có thể dùng thuốc, duy trì hơi thở thoi thóp. Ta sẽ phái người đi tìm dược liệu. Mấy ngày nay, ngươi đã đem toàn bộ Vân Thành, tất cả kỳ dược đều tìm về rồi. Hay là ta quá vô dụng? Giá mà sư phụ còn ở đây thì tốt rồi. Tìm được rồi. Kim châm thập bát thức. Còn kim châm. Làm thế nào? Cũng may, loại độc dược đó là một loại độc dược mãn tính, bị Duệ vương gia cưỡng ép đổi thành mạnh dược. Ta đã châm cứu cho Thúy Vân rồi. Nàng không sao rồi.
Đây là ta dùng kim châm thử ra được một loại độc dược, tên là địa hoàng tán, là một loại kỳ độc đến từ Tây Vực. Nếu chúng độc quá sâu, thì nhất định phải uống loại độc này trước, sau đó thi triển kim châm mới có thể giải được độc này. Hôm đó ta nghe Duệ Vương gia nói, hắn chỉ thử độc trên người mẫu hậu. Ta đoán, Vương gia. Trong cung truyền đến tin cấp báo, nói hoàng thượng hôn mê bất tỉnh, thần đẳng vô năng, không thể tìm ra bệnh tình của hoàng thượng. Trong cung nuôi dưỡng lũ phế vật các ngươi có tác dụng gì? Cút cho ta. Thông báo toàn thành, tìm thấy thuốc giỏi nhất. Minh Vương Phi đến. Minh Vương Phi? Sao ta lại không nghĩ đến nàng ấy chứ? Minh Vương Phi, mau xem cho hoàng thượng, người rốt cuộc làm sao vậy? Thái hậu, phụ hoàng đây là trúng độc rồi. Trúng độc? Là trúng độc mãn tính. Đại khái là từ 5 năm trước đã có người hạ độc phụ hoàng. Độc này đáng lẽ không nên phát tác sớm như vậy, là có người thúc đẩy độc tính. Kẻ nào to gan như vậy, cư nhiên dám hạ độc hoàng thượng. Minh Vương Phi, độc của hoàng thượng có thể giải được không? Nhi thần nguyện thử một lần. Không được. Long thể của hoàng thượng sao có thể để ngươi tổn hại? Vương gia rốt cuộc là sợ tổn hại long thể phụ hoàng, hay là sợ phụ hoàng tỉnh lại sẽ nói ra chuyện bất lợi cho ngươi? Khởi bẩm Thái hậu, Minh Vương Phi vừa nói chỉ là thử một lần. Nếu tổn hại long thể hoàng thượng, Giang Sơn xã tắc sẽ bị lung lay. Cái này đừng có, ở đây là ăn nói sằng bậy. Vương gia, ngươi ở đây trăm phương ngàn kế ngăn cản Minh Vương Phi giải độc cho hoàng thượng, rốt cuộc là có dụng ý gì? Tiểu hầu gia tại sao lại suy đoán bản vương như vậy? Thái hậu, nguyên nhân hoàng thượng hôn mê vẫn nên điều ra rõ ràng, giờ nên nhanh chóng tiến hành giải độc. Tuyệt đối không có đạo lý không cho chữa trị. Ngoài ra, Minh Vương Phi đã đem Thái hậu từ quỷ môn quan kéo trở về, nên tin tưởng y thuật của Minh Vương Phi. Chỉ là Minh Vương Phi chữa trị khỏi, vương gia phải xử trí như thế nào? Quá trình cứu trị hoàng thượng xuất hiện bất kỳ ngoài ý muốn nào, nhi thần đều nguyện ý gánh chịu, thần cũng nguyện ý gánh chịu trách nhiệm. Các người đây là đang hãm hại hoàng thượng. Mưu hại hoàng thượng rốt cuộc là ai? Vương gia, người hẳn là rõ hơn ai hết. Minh Vương Phi, được rồi, đừng cãi nhau nữa. Trước tiên cứ châm cứu cho hoàng thượng là việc quan trọng. Minh Vương Phi, bắt đầu đi. Dạ. Thái hậu, Minh Vương Phi này rõ ràng là muốn ám hại hoàng thượng. Minh Vương Phi, hoàng thượng không những không tỉnh lại mà còn nôn ra máu, ngươi định giải thích thế nào? Thái hậu, hoàng thượng trúng độc quá sâu, chỉ châm cứu không thể loại bỏ hết độc tính. Nhi thần cần địa hoàng tán để trị độc cho hoàng thượng bằng độc. Địa hoàng tán? Địa hoàng tán là kỳ độc, ngươi lại dám cho hoàng thượng dùng, thật là đại nghịch bất đạo. Người đâu? Áp giải Minh Vương Phi xuống. Đợi một chút. Thái hậu còn chưa lên tiếng, hoàng thúc sao lại gấp gáp như vậy, muốn bắt Vương Phi của ta đi? Vương Phi châm cứu cho hoàng thượng khiến hoàng thượng nôn ra máu, ta đây là đang bảo vệ hoàng thượng. Hoàng thúc rốt cuộc là có dụng ý gì? Đợi phụ hoàng tỉnh lại tự nhiên sẽ rõ. Thái hậu, nhi thần đã tìm được địa hoàng tán, kính xin Thái hậu cho Vương Phi dùng thuốc. Thái hậu, địa hoàng tán này là một loại kỳ độc, ta thấy là Minh Vương có dụng ý khác. Mặc Nhi, chuyện này không phải là trò đùa. Nhi thần tất nhiên biết lợi hại trong việc này, nhưng hiện tại chỉ có cách này. Nếu quý phi và hoàng thúc còn cách nào khác, các ngươi cứ nói ra. Chuyện này kính xin Thái hậu cho phép. Chuẩn. Quý phi, hoàng thượng, nàng dám hạ độc trẫm, uổng công trẫm
sủng ái nàng bao nhiêu năm. Ta lôi quý phi xuống, chém. Hoàng thượng, không phải thiếp. Vương gia, vương gia cứu thiếp. Nàng hạ độc hoàng thượng, tại sao phải cần vương gia cứu? Vương gia, thiếp cũng là đang làm việc cho ngài. Vương gia. Hoàng thúc sợ quý phi chỉ điểm nên mới diệt khẩu phải không? Minh vương đừng nói suông, vu oan cho bổn vương. Ngươi nghĩ bổn vương không có chứng cứ? La công công, đây là của ngươi phải không? Cái gì? Tay áo quả nhiên thiếu một mảnh. Trên mảnh vải này lúc đó vô tình dính phải vài giọt thuốc độc. La công công còn không nhận. La công công, chuyện này e rằng không phải một mình ngươi làm phải không? Nô tài. La công công, ngươi hãy nghĩ cho kỹ. Nếu ngươi chịu tội thay người khác, những tội này sẽ bị lăng trì xử tử. Ta nói, tất cả đều là Duệ vương gia bảo ta làm như vậy. Hoàng thúc, hãm hại mẫu thân ta, hãm hại tài y sư, thèm muốn hoàng vị, mưu hại hoàng thượng. Giờ phải trả giá cho tội ác của ngươi. Cuối cùng cũng kết thúc rồi. Vương gia, chúng ta về nhà thôi. Chúng ta về nhà. Vương gia, chàng nói ta về nhà nên ăn cơm trước hay ngủ trước? Vương gia vương phi, thái hậu muốn gặp hai người. Đi xem sao.